Chương 91, Thường Bảo. Trong lúc Chu Nho đang đắc ý dương dương, thì Hàn Lập trong lòng đã có kế hoạch. Bên phía Thất Huyền môn phi thân nhảy ra hai người, bọn họ sau khi nhảy ra khỏi đám người, không nói hai lời, nhanh như điện chớp vọt thẳng tới Chu Nho, đúng là hai vị sư thúc còn lại của Vương Tuyệt Sở. Hai người trên mặt đầy vẻ bi thống, hiển nhiên đối với việc Hán tử Khôi Ngô chết, cực kỳ khổ sở. Mà đối với Kim Quang thượng nhân càng thống hận không thôi, cũng không để ý tới Chu Nho là kiếm tiên gì đó, một lòng nhất định phải giết chết đối phương, để báo thù tuyết hận cho Hán tử kia. Vương môn chủ vốn muốn ngăn cản hành vi lô mãng của hai người, nhưng sau khi nghĩ lại, đằng nào cũng phải đối mặt với yêu pháp của Chu Nho, mà hai vị sư thúc của hắn lại là người duy nhất có thể tạo nên sự uy hiếp. Thay vì ngăn cản, chi bằng thừa dịp các sư thúc đang hừng hực khí thế báo thù, để cho bọn họ một trận phân thắng bại. Nghĩ tới đây, Vương Tuyệt Sở vốn cất tiếng muốn gọi trở về, lại đem tiếng nói đang ở ngang cổ nuốt vào bụng. Kim Quang thượng nhân đã trải qua sự giáo huấn trước đó không lâu, lần này cũng không dám coi thường đối phương. Hắn điều động luồng sáng lờ mờ, ngón tay hướng về phía hai người, luồng sáng lờ mờ kia liền lập tức hóa thành một đạo cầu vồng, bay thẳng tới. Một trong hai người là Nho Sinh đang xông tới, mắt thấy luồng sáng lờ mờ như là phi kiếm bay tới. Hắn cau mày lại, vung tay lên, một luồng dây bạc từ trong tay áo phóng ra ngoài, nên tiếp luồng sáng lờ mờ, làm cho luồng sáng lờ mờ kia hơi dừng một chút, nhưng lập tức luồng sáng lờ mờ kia vẫn như không có chuyện gì vẫn tiếp tục vào tới, xem ra luồng dây bạc nọ không có tác dụng gì. Người khác không thấy rõ luồng dây bạc là cái gì, nhưng Hàn Lập bằng siêu cấp nhãn lực của Trường Xuân Công lại có thể thấy rất rõ ràng. Vật kia là do hơn chục cây ngân châm hợp lại thành, cũng không biết Nho Sinh dùng thủ đoạn gì, có thể đem ngân châm nhẹ như thế, lại có thể bắn ra một cách mạnh mẽ như vậy, điều này làm cho Hàn Lập cảm thấy rất hứng thú. Nho Sinh thấy dây bạc không có tác dụng, cũng không có kinh hoàng. Hắn có thân thể lại như một cây cung, đột nhiên phóng vào tới, theo chuyển động là từ trong thân thể bắn ra vô số luồng sáng lớn nhỏ, được chia làm hai đường, một đường hóa thành một luồng sáng bạc đánh vào luồng sáng lờ mờ để ngăn cản, phát ra những tiếng len ken liên tục, đem luồng sáng lờ mờ ngăn lại ở không trung, còn một đường khác thì bay thẳng tới Chu Nho, đánh vào trên kim cháo, phát ra những tiếng đinh đinh đang liên tục. Luồng sáng lờ mờ đối kháng với luồng sáng bạc, không ngừng bắn ra những mảnh vụn không toàn vẹn nên không thể thấy rõ được hình dáng ban đầu. Nhưng những luồng sáng bạc đánh vào kim cháo bị dội ngược về, đều không tổn hao gì, đều là phi đao, bồ đề tử, thiết liên tử, kim tiễn, đủ các dạng các loại ám khí, thậm chí có một số trông rất lạ không biết gọi là gì. Kim Quang thượng nhân thoáng sửng sốt, nhưng lập tức bĩu môi, hắn căn bản không cho rằng mớ sắt vụ này có thể ngăn được bảo bối của hắn. Đùng một tiếng như tiếng sấm sét, vang vọng cả toàn trường, làm tất cả mọi người giật mình. Lúc này mọi người mới phát hiện, người áo xám lúc đầu xông lên cùng với người Nho Sinh, không biết từ khi nào đã rút bảo kiếm từ sau lưng ra, bước từng bước một thấy rõ dấu chân xông đến luồng sáng lờ mờ kia, mà trên mũi kiếm của bảo kiếm hắn đang cầm, toát ra một luồng sáng trắng dài cỡ 2 tấc, luồng sáng trắng không ngừng chớp lóe, hàn khí bức người. Kiếm quang, không biết là ai đầu tiên hô lên tên của chiêu kiếm này, là vô thượng kiếm kỹ mà người ta mong muốn đạt đến. Tiếng nổ vang lên, toàn bộ khu vực đều sôi trào. Nếu như nói phi kiếm chỉ là truyền thuyết nghe đồn đãi, thì kiếm quang lại là thần thoại trong chốn giang hồ, là mục tiêu của những người sử dụng kiếm hướng tới. Bây giờ, chẳng những phi kiếm và kiếm quang liên tiếp xuất hiện, mà lại còn đối đầu nhau, cái này làm cho người nhiệt huyết không thể không sôi trào, có cảm giác cuộc đời này cũng không hưởng công. Cổ Thiên Long lúc này, chẳng những không có sôi trào, ngược lại cảm thấy mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Hắn hôm nay mới biết được, cái gì gọi là biết sau người ta, cảm thấy sợ hãi không thôi. Hắn trước kia mặc dù biết, Thất Huyền môn có ẩn nấp 3 đại cao thủ, nhưng bạn lần chưa nghĩ đến, cao thủ này lại có thể có trình độ xuất ra kiếm mang. Hắn lần này nếu không mời Kim Quang thượng nhân ra tay, sợ rằng chỉ với một mình người áo xám đang xuất kiếm kia, cũng có thể giết sạch người của hắn. Trong khi Cổ Thiên Long bị dọa cho sắc mặt tái nhợt, người áo xám đã vọt tới phía dưới luồng sáng lờ mờ nọ. Lúc này, cũng không biết là do Nho Sinh cố ý, hay là ám khí trên người thật sự đã phóng ra hết, thân hình Nho Sinh đột nhiên đình chỉ chuyển động, luồng sáng bạc đang ngăn trở luồng sáng lờ mờ cũng bị ngưng đi, không có lực ngăn cản luồng sáng lờ mờ kia tự nhiên không chút khách khí hướng về đỉnh đầu người áo xám mà hạ xuống. Người áo xám hai tay cầm kiếm, mà không biến sắc tung người vọt lên. Hắn vung kiếm quang, hung hăng hướng về phía luồng sáng lờ mờ mà đánh xuống. Càng một thanh âm vang lên, người áo xám từ giữa không trung ngã xuống mặt đất, cũng không đứng thẳng được mà liên tiếp lui mấy bước, sau đó phun ra một ngụm máu tươi, thần sắc trở nên xám xịt lại. Mà trường kiếm trong tay, mũi kiếm chừng 3 tấc đã không cánh mà bay, trở nên không còn bén nhọn nữa. Luồng sáng lờ mờ đã trúng một kích, cũng giống như chim bị trúng tên, từ không trung rớt xuống đất. Nhưng cho dù vậy, luồng sáng lờ mờ vẫn không bị ảm đạm đi, trên mặt đất vẫn nảy lên liên tục không thôi, có vẻ 10 phần linh tính. Thấy một màn như vậy, Cổ Thiên Long bên này và người của Thất Huyền môn đồng thời giật mình hô hoán lên. Bất quá người của Thất Huyền môn, tiếng hô tràn đầy sự vui sướng, mà bên phía Cổ Thiên Long lại tràn ngập sự lo lắng. Nho Sinh cũng đang vui mừng, hắn quan sát người áo xám một chút, rồi lại nhìn Chu Nho, sau một chút do dự, thì tung người lên, bay vọt về phía Chu Nho, hắn chuẩn bị giải quyết đại địch trước rồi tính sau. Nhưng Nho Sinh mới vọt tới được mấy bước, phía sau đột nhiên truyền đến tiếng kêu lớn của người áo xám tránh mau. Nho Sinh trong lòng cả kinh, muốn có hành động, nhưng đột nhiên cảm thấy sau gáy lạnh lạnh, luồng sáng lờ mờ bay vọt qua trước mắt, sau đó lại thấy một thân thể không có đầu đang chạy về phía trước mấy bước, sau đó ngã lăn ra trên mặt đất, tấm lưng kia thoạt nhìn rất là quen thuộc. Nho Sinh mới vừa nghĩ vậy, đã hoàn toàn mất đi trí giác. Kim Quang thượng nhân lúc này 10 phần ngạo khí, hắn chỉ huy luồng sáng lờ mờ một lần nữa từ trên mặt đất vọt lên, hướng tới người áo xám còn lại trong 3 người mà bay tới. Hắn vừa thi triển một cái nhỏ, đã giết chết Nho Sinh mà đắc ý dương dương. Hắn đang tính sau khi kết liễu người áo xám thì sẽ lập tức giết sạch người của Thất Huyền môn, đột nhiên nghe được trong đám người đối diện truyền đến một câu nói, cái đồ đang bay tới bay lui của ngươi, ta rất thích, tặng cho ta nhé, được không? Lời còn chưa dứt, hắn đã cảm thấy một cổ linh lực cường đại áp lên trên luồng sáng lờ mờ, mạnh mẽ cắt đứt sự liên hệ của hắn cùng với vợ ấy, cướp đi quyền khống chế. Mà luồng sáng lờ mờ vốn đang bay về phía người áo xám, lại trên không trung xoay chuyển, bay xéo về phía đám người đang đứng đối diện. Luồng sáng lờ mờ bay đến đó, mọi người đều kinh hoàng thất thố, tản ra tránh né, chỉ có một thanh niên bình thường, trông cỡ 17-18 tuổi vẫn đứng tại chỗ không nhúc nhích. Thanh niên này hướng về phía Kim Quang thượng nhân cười một cái, lộ ra hàm răng trắng bóc trái ngược hoàn toàn với da tay đen thui. Tiếp theo hắn hướng ngón tay về phía luồng sáng lờ mờ nọ, luồng sáng lờ mờ liền hạ xuống tay của hắn. Người tu tiên. Chu Nho trong lòng phát lạnh, sắc mặt đột nhiên trở nên vô cùng tái nhợt. Chương 92, kiếm phủ. Mọi người chứng kiến một màn như vậy, đều có cảm giác mình có phải bị hoa mắt hay không. Lúc đầu mọi người thấy luồng sáng lờ mờ kia quay đầu bay về phía đám người Thất Huyền môn, còn tưởng rằng Chu Nho thay đổi ý nghĩ, định giết hết những đệ tử có võ công yếu kém trước, sau đó mới trở về đối phó với người áo xám. Vậy mà luồng sáng lờ mờ nọ vừa bay đến trước đám người, đã bị một gã đệ tử thoạt nhìn rất bình thường, đưa tay lên dễ dàng thu hồi, điều này thật làm cho người ta khó có thể tin được. Bên phía Thất Huyền môn, kể cả Vương môn chủ và người áo xám, đều chưa từng thấy chuyện như vậy xảy ra, vừa vui mừng vừa sợ hãi.
Vương Tuyệt sở mừng như điên, cảm thấy bản thân đáp ứng để cho Hàn Lập tham gia tử đấu là cực kỳ sáng suốt, hết sức may mắn. Hắn biết, hôm nay mọi người có sống sót được hay không, Thất Huyền môn sau này có tồn tại hay không, tất cả đều trông cậy vào Hàn đại phu đột nhiên trở nên cao thâm khó lường như vậy. Mà ngay cả Lệ Phi Vũ đối với Hàn Lập cũng rất là thân thiết, giờ phút này cũng há hốc miệng, hồi lâu cũng không khép lại được. Hắn mặc dù biết người bạn tốt này không giống với mọi người, nhưng có thể thu đi phi kiếm của kiếm tiên như vậy, thật là cho hắn cảm thấy u mê mê như là nằm ở giữa ban ngày. Về phần Trương Tụ Nhi, Lý trưởng lão cùng đám người Cổ Thiên Long đối diện, càng là trợn mắt cứng lưỡi, vẻ mặt vạn phần đặc sắc khó mà diễn tả nổi. Trong ánh mắt bao hàm sự e ngại, nghi vấn, vui mừng và sợ hãi, tất cả đều dồn hết về phía Hàn Lập, mà Hàn Lập ánh mắt vẫn tự nhiên, thủy chung vẫn mỉm cười, tựa hồ đối việc bị nhiều người nhìn như vậy, một chút cũng không để ở trong lòng. Nhưng không ai biết được, bên ngoài Hàn Lập trông thong dong thoải mái như vậy, nhưng thật ra nội tâm giờ phút này đang lo lắng không thôi. Có trời mới hiểu được, Hàn Lập căn bản không muốn ra tay vào lúc này. Hắn vốn định đợi khi Chu Nho sơ suất khinh thường bỏ đi vầng kim cháo, thì mới ra tay đánh lén đối phương. Khi đó, hắn chỉ cần âm thầm lẻn ra sau lưng, dùng một quả hỏa đạn nho nhỏ, là có thể dễ dàng kết liễu đối phương. Nhưng ai biết người tính không bằng trời tính, Hàn Lập chỉ là bởi vì thấy luồng sáng lờ mờ bay tới bay lui, cũng cảm thấy khó chịu, bất chi bất giác, sử ra khu vật thuật mà hắn đã luyện qua vô số lần, kết quả là dễ dàng đoạt lấy vật kia. Thủ đoạn cướp đoạt quá dễ dàng, quá sức ngoài dự tính. Hắn chỉ là đem pháp lực áp lên luồng sáng lờ mờ, là dễ dàng bỏ đi linh lực của Chu Nho trên đó, thành lập mối liên hệ mới giữa bản thân và luồng sáng lờ mờ kia. Luồng sáng lờ mờ nọ dưới sự chỉ huy của hắn, giống như đứa trẻ vừa mới tập đi, nhảy tương tương nay đến bên cạnh, để hắn thuận lợi nhận lấy. Hàn Lập hôm nay dễ dàng đoạt được bảo vật trước mặt đối phương, trong lòng cũng rất vui. Về phương diện khác, vì phải không thể không đối mặt với Chu Nho, cũng có chút lo lắng. Hắn rất rõ ràng, bản thân sủng không nắm chắc được bao nhiêu phần có thể mạnh mẽ kích phá được cái mai rùa này của đối phương, điều duy nhất khiến cho hắn có vài phần tự tin, đó là pháp lực của mình thâm hậu hơn mấy lần so với đối phương. Đương nhiên theo vẻ mặt của Hàn Lập, cũng nhìn không ra bất kỳ dấu hiệu lo lắng nào, bởi vì hắn biết rõ, nếu chiếm được thế thượng phong về mặt tâm lý, như vậy khi thực tế giao phong cũng sẽ chiếm được không ít ưu thế, như vậy phần thắng cũng sẽ thêm được mấy phần, điều này hắn đã học được trong Trắc Nhãn kiếm phổ. Bởi vậy, khi thấy Chu Nho có bộ dáng như lâm đại địch, Hàn Lập ngược lại, lộ ra vẻ mặt hết sức tự tin. Hắn hiện tại đang chú ý vào bảo vật ở trong tay, luồng sáng lờ mờ ở trong tay, vẫn 10 phần linh tính nhảy nhót bất định, hàn quang bắn ra, làm cho người ta nhìn không rõ hình dáng thật. Hàn Lập ngẩng đầu nhìn thoáng qua Chu Nho sắc mặt hơi trắng bệnh, cười mỉm, hắn vận pháp lực bao lấy hai tay, đem luồng sáng lờ mờ nhẹ nhàng kẹp ở giữa hai tay, các tia sáng ở trên luồng sáng lờ mờ lập tức tiêu tán hết, lộ ra rõ ràng. Thì ra lại là một đạo phù lục khá kỳ lạ có vẽ một thanh tiểu kiếm màu xám ở trên. Thanh tiểu kiếm màu xám ở trên tấm phù, được khắc họa trông rất sống động, giống như thật vậy, cho dù không có pháp lực thúc dục, trên tiểu kiếm vẫn tự tản ra lưu quang nhàn nhạt, hình như thật sự giống như là một thanh tuyệt thế lợi kiếm, hàn khí bức người. Hàn Lập thấy vậy, trong lòng có chút thất vọng, cái này rõ ràng cũng không phải là pháp bảo phi kiếm gì, tuy có cổ quái một chút, nhưng vẫn chỉ là một đạo bừa. Bất quá hắn nghĩ lại lúc đạo phù lục này đại triển thần uy, lại cảm giác có chút vui mừng, dù sao sự lợi hại của nó bản thân đã chính mắt thấy, đối với hắn sau này khẳng định là có chỗ hữu dụng. Hàn Lập thuận tay đem lá bùa nhét vào trong ngực, hắn cũng không dám trước mặt nguyên chủ nhân của nó, mà nên ngang sử dụng vật này, ai mà biết được đối phương trên phù lục cũng không có động tay động chân gì, hơn nữa khu vật thuật cũng chỉ mới lần đầu sử dụng ở thực tế, do đó có sử dụng vật này cũng rất khó mà đả thương được đối phương. Kim Quang thượng nhân ở phía đối diện trơ mắt nhìn Hàn Lập đem bảo vật của hắn thu vào trong áo, không nhịn được lửa giận đùng đùng, nhưng lại không có dũng khí tiến lên đánh, phải biết rằng đối phương nếu có thể dễ dàng xóa đi linh lực của hắn trên phù lục, cũng đã nói lên pháp lực của đối phương thâm hậu hơn hắn nhiều, hắn thật sự không có can đảm tranh đấu. Hàn Lập thấy Chu Nho có tay rút chân, bộ dáng giận mà không dám nói gì, biết đối phương đã bị mình hoàn toàn trấn áp, cũng rõ ràng chi tiết về mình, lá gan của hắn không khỏi càng lớn hơn. Hàn Lập quyết định giả quỷ giả thần, hắn liền thi triển Ngự Phong quyết, thân hình xẹt qua mấy cái, đã tới trước mặt Chu Nho. Kim Quang thượng nhân thấy Hàn Lập xuất quỷ nhập thần như thế, ý sợ hãi trong lòng càng tăng lên, hắn cũng không tự kìm hãm được lui ra sau mấy bước, sợ sệt thấp giọng nói: "Ngươi muốn làm gì? Ta cũng không có xâm chiếm khoáng sản nơi đây, cũng không có hái linh thảo linh dược, chỉ là kiếm một chút tiền vàng của tục nhân mà thôi, cũng không có xâm phạm lợi ích của gia tộc các người, ngươi không có lý do gì để giết ta." Hàn Lập vừa nghe những lời này, trong lòng vui mừng, biết đối phương hiểu lầm mình là người trong gia tộc tu tiên, nhất thời sự tin tưởng lại tăng thêm vài phần, hắn cố ý thản nhiên cười, sau đó làm bộ như thần bí nhỏ giọng hỏi: "Không biết các hạ là ai? Tại sao lại chủ động tham dự việc của tục nhân, nhiễu loạn trật tự của thế tục, điều này làm cho gia tộc của ta rất khó chịu." Chu Nho vừa nghe giọng điệu của đối phương rất ôn hòa, tựa hồ không ý muốn ra tay với hắn, hắn nhất thời tinh thần chấn chỉnh lại, hai con mắt nhỏ sau khi xoay chuyển vài vòng vội và nói: "Ta là Tần Diệp lĩnh đệ tử của Diệp gia, tới nơi này chỉ là đi ngang qua mà thôi, chỉ vì có chút quen biết với bang chủ Dã Lang bang, cho nên bất quá do đối phương thần cầu, nên đã ra tay giúp một chút, tuyệt không có cố ý xúc phạm gia tộc các người, mong rằng huynh đài thứ lỗi. Không biết quý gia tộc xưng hô như thế nào? Tại hạ sau này nhất định đến để tạ tội." Chương 93, liệt hỏa phân địch. Nói mình là người của Diệp gia, Chu Nho này không tự kìm hãm được ưỡn ngực ra, tựa hồ đã có chỗ trong lưng, khi nói chuyện sự lo lắng cũng giảm đi vài phần, xem ra hắn đối với danh khí của Tần Diệp lĩnh Diệp gia rất có tự tin. Chứng kiến Chu Nho trong nháy mắt phảng phất như can đảm hơn không ít, Hàn Lập biết, Tần Diệp lĩnh Diệp gia này nhất định là gia tộc tu tiên thanh danh hiển hách. Chỉ là đối phương đã có gia tộc như vậy trong lưng, tại sao ngay từ đầu còn kinh hoàng thất thố như thế? Cái này hoặc là tên này nói láo, hoặc là ở tại gia tộc cũng chỉ là tiểu tốt vô danh, chuyện sinh tử căn bản không người nào hỏi đến. Hàn Lập trong thời gian ngắn đã phán đoán ra, trong lòng quyết phải xử lý đối phương, cũng sẽ không có hậu hoạn gì xảy ra. Suy đoán này khiến cho sự băn khoăn còn lại của Hàn cũng đã hoàn toàn bỏ đi, trong lòng hắn sát khí lại càng mạnh hơn. Dù sao người tu tiên mà pháp lực kém hơn mình, hành vi cử chỉ lại tương đối ngu ngốc, cũng là khó gặp. Cho dù không có cuộc tử đấu này, Hàn Lập cũng tuyệt sẽ không tha con mồi tốt như thế này được dâng tới tận miệng. Hơn nữa xem lời nói cử chỉ của đối phương, cũng không phải là hạng người thiện lương gì, Hàn Lập ra tay cũng không có gì phải do dự. Tần lĩnh Diệp gia, là Diệp gia thanh danh vang dội sao? Hàn Lập vẻ mặt kinh ngạc, hình như bộ dáng không dám tin tưởng. Nếu đối phương dám đưa ra cái tên để ỷ lại, chắc là trong giới tu tiên uy danh cũng không nhỏ, Hàn Lập thầm nghĩ. Không sai, chính là Diệp gia đó. Huynh đài nếu biết cái tên của Diệp gia, nói vậy sẽ không cố ý làm khó dễ tại hạ chứ? Chu Nho thấy quân cờ mình đưa ra rất có hiệu quả, lập tức ngay cả thanh âm nói chuyện cũng lớn lên không ít. Diệp gia. Hàn Lập làm ra bộ dáng như chủ trừ, lấy tay gãi gãi đầu, ra vẻ khó tài ngoại chủ ý.
Chu Nho thấy tình hình như vậy, trong lòng vui mừng, lập tức sử dụng thủ đoạn vừa cầu khẩn vừa uy hiếp, nếu đem chuyện này mà truyền ra ngoài, sợ rằng sẽ bất lợi cho mình. Như vậy đi, ta theo ngươi đi gặp trưởng bối trong tộc, tùy người ở trên quyết định xử lý huynh đài thế nào, được không? Hàn Lập tựa hồ có chút khó nói. Không cần phải phiền phức như vậy. Đây chỉ là chút việc nhỏ, nếu như các hạ ngay cả chút việc nhỏ như vậy mà phải phiền tới trưởng bối làm chủ, sợ rằng sẽ lưu lại ấn tượng không tốt, đối với sự phát triển của ngươi sau này rất là bất lợi. Chu Nho vừa nghe nói thế liền hoảng sợ, vội vàng làm ra bộ dáng quan tâm đến đối phương, vội vàng khuyên can. Kim Quang thượng nhân lúc này hoàn toàn xem Hàn Lập là một tiểu tử không có kinh nghiệm giang hồ. Hắn tưởng rằng đối phương từ nhỏ chỉ ở trong gia tộc khổ tu, gần đây mới được cho đi ra ngoài thế tục để tôi luyện, cái này cũng làm rõ đối phương vì sao tuổi còn nhỏ mà đã có pháp lực thâm hậu như thế. Đa tạ huynh đài nhắc nhở. Hàn Lập tựa hồ rất cảm động, sau khi cúi đầu suy nghĩ một chút, liền đưa tay ra, lấy từ trong ngực ra tấm phù lục có vẽ thanh tiểu kiếm. Ta và các hạ lần đầu gặp mặt, huynh đài lại quan tâm đối với tại hạ như thế, bảo vật này cũng nên trả lại nguyên ngủ. Hàn Lập nói rất thành khẩn, thân sắc cũng có một chút liên tiếp. Chu Nho mừng rỡ, không nghĩ tới thanh niên trước mắt lại khờ khạo như thế, bảo bối đã tới tay lại còn mang ra trả lại cho mình. Hắn không kịp suy nghĩ nhiều, sợ đối phương thay đổi chủ ý, vội vàng tay vung pháp quyết, kim cháo trên người lập tức biến mất không còn một chút nào. Tiếp theo vươn tay ra, vội vàng nhận lấy tấm phù lục, trong miệng vẫn làm mặt dày nói, nếu các hạ đã thành tâm như thế, vậy tại hạ cũng không khách khí. Mắt thấy Chu Nho vươn tay phải ra cầm lấy tấm phù lục, Hàn Lập sắc mặt đột nhiên đại biến, ánh mắt ngạc nhiên hướng về phía sau lưng Chu Nho, thất thanh kêu lên, tộc trưởng, lão nhân gia người tại sao lại tự mình tới đây? Chu Nho vừa nghe nói thế, lập tức run rẩy, bị dọa đến bất chấp bảo vật, vội vàng quay đầu nhìn về phía sau. Hắn ngây ngẩn cả người, phía sau đều tĩnh lặng, không có một bóng người. Không hay, Chu Nho cũng không quá ngu dốt, hiện tại cũng biết nên rút lui. Hắn chưa kịp quay đầu lại, đã cảm thấy trước ngực nóng lên, tiếp theo trong mắt thấy ánh lửa đỏ hồng, thân thể bị ngọn lửa hung hãn thiêu cháy, trong chớp mắt Chu Nho đã biến thành tro bụi trong ngọn lửa. Lúc này, Hàn Lập mới thở ra một hơi, đem cánh tay mới vừa bắn ra hỏa cầu rụt trở về. Có thể dùng hỏa đạn thuật nho nhỏ một đòn đánh chết đối phương, cả quá trình trông như đơn giản, nhưng thật ra tốn hao của hắn không ít tâm tư, hơn nữa áp lực tâm lý cũng không nhẹ. Hôm nay đánh lén thành công thuận lợi như thế, làm cho Hàn Lập cũng âm thầm cho là may mắn, trên mặt có vài phần vui mừng. Đám người Cổ Thiên Long và Vương Tuyệt Sở đối với sự việc phát sinh vừa rồi, thấy rất rõ ràng, nhưng rốt cuộc là chuyện gì xảy ra, một chút cũng không hiểu. Bởi vì Hàn Lập và Chu Nho không muốn để cho người khác nghe được nội dung cuộc nói chuyện, cho nên bọn họ khi nói chuyện vẫn là đè nén thanh âm xuống, những người xung quanh bởi vì ở quá xa, căn bản nghe không rõ thanh âm của hai người. Chỉ biết là Chu Nho vừa thấy Hàn Lập, tựa hồ có chút sợ hãi, sau đó nói chuyện với nhau vài câu, Chu Nho không ngừng khẩn cầu đối phương cái gì đó, cuối cùng thấy Hàn Lập thừa dịp Chu Nho sơ hở quay đầu lại, từ không trung hóa ra một hỏa cầu, đem chấn sơn của Dã Lang Bang Kim Quang thượng nhân dễ dàng đốt thành một đống tro trắng. Cổ Thiên Long trong miệng bây giờ phi thường khổ sở, hơn nữa là khổ sở tận trong tâm phế. Đây là chuyện gì xảy ra? Tình thế vốn đang rất tốt, ở tại trong đám đệ tử không ra gì của Thất Huyền môn lại xuất hiện đột phá, xuất hiện một người mà ngay cả Kim Quang thượng nhân tiên sư cũng bị hắn đốt chết đi. Mà Vương Tuyệt Sở tự nhiên trong tử đấu lại cảm thụ hoàn toàn trái ngược. Hắn cầm chắc trường kiếm bên hông, dùng ánh mắt hưng phấn nhìn, đang dùng tư thế rất cuồng nhiệt, ôm chặt lấy Hàn Lập, trên mặt hiện ra vẻ vui mừng khôn cùng. Hàn Lập lúc này cũng rất kích động, bất quá hắn cũng không phải là hưng phấn, chỉ vì trong đống tro tàn của Chu Nho, lấy ra vài món vật phẩm không bị thiêu hủy mà cao hứng. Số không nhiều lắm, tổng cộng có một đạo phù, một khối lệnh bài và một quyển sách. Đạo phù nọ chính là Chu Nho sử dụng để tạo ra kim quang, là phù lục hình thành kim cháo, mặc dù còn không biết khẩu quyết chú ngữ, nhưng cũng làm cho Hàn Lập mừng như điên, phải biết rằng vật này đối với hắn chính là thủ đoạn để hộ thân. Lệnh bài là một khối đen nhánh hình tam giác, một mặt có hai chữ Cổ Thăng Tiên, mặt khác có một chữ lệnh bằng bạc, cả khối lệnh bài thoạt nhìn không giống kim loại, đến khi cầm lên lại thấy khá nặng, cũng không biết để làm cái gì. Về phần quyển sách kia, Hàn Lập vốn tưởng rằng có thể tồn tại dưới hỏa đạn thuật, khẳng định cũng không phải là vật tầm thường, ai ngờ sau khi lật vài tờ mới phát hiện, sách này là một quyển tộc phổ, ghi tên họ người trong tộc, cũng không biết sở quan hệ gì với Kim Quang thượng nhân, lại đem bên người như vậy. Chu Nho này tự xưng là người của Diệp gia, lại đem theo một quyển tần thị tộc phổ, chẳng lẽ là con tư sinh của Diệp gia sao? Hàn Lập sau khi thất vọng, có chút ác ý mà đoán như vậy. Chương 94, hoàn thắng. Mặc dù được ba món đồ, tuy cũng không thể lập tức sử dụng, nhưng Hàn Lập cũng không chút khách khí gom tất cả vào. Sau đó hắn đứng lên, phủi cho bụi trên người, dùng ánh mắt như cười mà không cười, nhìn về phía đám người Dã Lang Bang của Cổ Thiên Long. Các ngươi định tự mình động thủ tự đoạn kinh mạch, hay là để tự tay ta ra tay tiễn các ngươi lên đường? Hàn Lập nói vẫn rất là khách khí, nhưng ý tứ trong lời nói cũng không để cho đám người Dã Lang Bang con đường sống nào cả. Cổ Thiên Long nghe những lời này, chỉ cảm thấy trên người phát lạnh, lạnh đến nỗi cả người như cứng lại. Hắn không ngừng thầm bảo bản thân phải tỉnh táo, để nghĩ ra biện pháp đối phó với người này, nhưng cũng không tự kiềm chế được phải lau mặt một cái, thấy mồ hôi lạnh tuôn đầy trán. Cổ Thiên Long cười khổ, biết không cần soi gương, sắc mặt của mình lúc này khẳng định là khó coi cực kỳ. Hắn cố sức quay cổ lại, nhìn mọi người chung quanh một chút, chỉ thấy những người khác sắc mặt cũng trắng bệnh, tất cả đều kinh khủng hoảng loạn, đại nạn trước mắt, những người này tay chân rũ rượi, nhìn không ra một chút đấu trí nào. Cổ Thiên Long trong lòng mệt mỏi, lại nhìn về phía Thất Huyền môn, chỉ thấy Vương Tuyệt Sở ở phái đối diện, đang dùng một loại ánh mắt như xem người chết, lạnh lùng nhìn hắn, những người khác đều có vẻ mặt như đại cửu sắp được báo. Cổ Thiên Long trong lòng mờ mịt, ánh mắt của hắn vô thức nhìn ra bên ngoài tử đấu trường, những người bên ngoài vốn là những kẻ dưới tay của hắn. Những người này vẻ mặt đều không giống nhau, có lo lắng, có yên lặng, nhưng có một số đông người sắc mặt rất vui mừng, đang tụ cùng một chỗ xì xầm, đều có chút hả hê. Không được, bản thân quyết không thể chết ở chỗ này như vậy. Mình nhất định có thể sống sót, có thể tiếp tục hoàn thành bá nghiệp của mình. Thần sắc rất khó hiểu, thần kinh của Cổ Thiên Long dưới sự xúc động, trong mắt đột nhiên hiện ra vẻ điên cuồng. Người đâu? Thiết vệ tiến lên, liên nỏ chuẩn bị. Những người khác chuẩn bị từ đấu. Cổ Thiên Long đột nhiên vận hết nội lực, lớn tiếng giận dữ hét lên. Cổ Thiên Long không hổ là người đứng đầu một bang, tiếng hô ẩn chứa đầy nội lực này, làm cho mọi người bên trong tử đấu trường giật mình, như đang ngộng mới tỉnh lại. Bất kể là người của Dã Lang Bang, hay là cao thủ các bang phái nhỏ, lúc này tất cả đều lấy lại đấu trí, đều nắm chặt lấy vũ khí, quyết một trận tử chiến. Hàn Lập hơi nhíu mày một chút, khẽ hừ nhẹ một cái, sau đó chắp hai ra sau lưng, chậm rãi hướng về Cổ Thiên Long mà đi đến. Xem ra cũng phải động chân động tay một chút mới được. Hàn Lập tự nghĩ. Bắn tên. Vừa nhìn thấy đối phương đi vào trong tầm bắn, Cổ Thiên Long liền liếm môi mấy cái, không nhanh không chậm hạ lệnh. Nhất thời mấy trăm mũi tên dày đặc nhắm về phía Hàn Lập mà phóng nhanh tới, làm cho không gian trước mặt hắn đến mưa gió cũng không lọt qua nổi.
Cục diện kinh người xuất hiện, Cổ Thiên Long nhìn thấy, thanh niên nọ đối mặt với mưa tên bay tới mặt cũng không hề đổi sắc, ngược lại hắn còn cười một cách quỷ dị, tiếp theo đó thân hình bắt đầu mơ hồ không thấy rõ, các mũi tên đều không chút trở ngại xuyên qua người nà, bay vút ra xa, trong nháy mắt thân thể hắn tựa hồ như không có thực. Sau đó người này giữa ban ngày ban mặt, lay động mấy cái, rồi biến mất không hình không bóng. Cổ Thiên Long sắc mặt xanh mét, vừa định phân phó kẻ dưới tay cẩn thận một chút, Hàn Lập đã đột nhiên xuất hiện cách bọn họ chừng vài chục bước. Lần này không đợi Cổ Thiên Long hạ lệnh, cung nỏ trong tay thiết vệ lại lập tức đồng loạt phát ra, đồng thời còn kèm theo phi phiêu, tụ tiến các loại ám khí của những người khác, toàn bộ như bầy ong bắn về phía Hàn Lập. Kết quả làm cho những người này nhìn nhau, đối phương lại lần nữa dưới mắt mọi người biết mất không tăm tích. Cổ Thiên Long còn đang sợ hãi cảnh giác, phía sau đã truyền đến hai tiếng kêu kêu thảm thiết thê lương, hắn kinh hãi vội vàng quay đầu nhìn lại. Chỉ thấy cách đó không xa hai gã thiết vệ đột nhiên biến thành hai bó đuốc, mà người tuổi trẻ vừa mới biến mất kia, đang rút hai bàn tay từ sau lưng hai người nọ lại, trong phút chốc sau khi hai bàn tay rụt lại, hai gã thiết vệ đã bị thiêu cháy, hóa thành tro bụi. Trên hai lòng bàn tay của người thanh niên nọ, Cổ Thiên Long mơ hồ thấy có hồng quang lóe ra, cũng không biết là kỳ công mật thuật gì. Cổ Thiên Long chứng kiến một màn như vậy, là Hàn Lập đem pháp thuật và võ công cùng sử dụng rất là hoàn mỹ, hồng quang trong lòng bàn tay của hắn chính là hỏa cầu hỏa đạn thuật. Pháp lực trong cơ thể Hàn Lập chậm rãi lưu động, đem hỏa cầu bị tiêu hao mà thu lại, sau khi bổ sung cho lớn lại như ban đầu, thì thân hình lại lần nữa ẩn đi không thấy, nhưng hắn lập tức lại xuất hiện ở trong một đám người khác, lại đem mấy người nữa tiêu cháy. Cứ như vậy, Hàn Lập thoát ẩn thoát hiện trong đám người, mỗi một lần hiện thân đều có người chết, hơn nữa vô luận là tay hắn đụng vào bất cứ chỗ nào của đối phương, người đó cũng sẽ lập tức bị tiêu cháy, cứ như vậy mà hoàn toàn biến mất khỏi thế gian. Cổ Thiên Long ngơ ngác nhìn phía trước, trong mắt không còn chút thần thái nào, sắc mặt cũng biến thành màu xám trắng như người chết. Trong nháy mắt, người của hắn đã chết hơn phân nửa, những người còn lại đều tự biến nguy hiểm, bắt đầu tránh né. Nhưng dưới thân pháp như ưu linh của đối phương, những người này cuối cùng đều bị biến thành tro bụi. Khi kẻ dưới tay cuối cùng cũng bị thiêu cháy trong ngọn lửa, Cổ Thiên Long đã hoàn toàn chết lặng. Hắn biết, bản thân đến bây giờ vẫn bình yên vô sự, là đối phương cố ý gây nên, nhưng hiện tại cũng chỉ còn một mình hắn, cũng chỉ còn đợi ngọn lửa tử thần ấy phủ xuống đầu hắn mà thôi. Hàn Lập cũng không để cho Cổ Thiên Long đợi lâu, sau khi xử lý xong người cuối cùng dưới tay hắn, Hàn Lập cũng không chần chờ, lập tức tiến tới ưu đãi dụng một quả hỏa đạn thuật đầy đủ, tiễn Cổ đại bang chủ lên đường. Sau khi xử lý Cổ Thiên Long xong, Hàn Lập phủi phủi hai tay, nhẹ giọng lẩm bẩm, thoạt nhìn thì giết nhiều người, nhưng cũng không phải là chuyện khó khăn lắm. Đã sớm bảo các ngươi tự kết thúc đi, thì tốt rồi, không có đau đớn gì. Bây giờ để tự ta động thủ, mùi vị bị lửa thiêu cũng không phải là thích thú gì. Chương 95, ma danh hắc khởi. Hàn Lập ngẩng đầu, nhìn lại phía bên ngoài, chỉ thấy bất luận là người của Thất Huyền môn, Dã Lang bang hay là các bang phái khác, mỗi người đều mặt không còn chút máu, dùng ánh mắt hàm chứa sự sợ hãi nhìn mình. Tiết Không Điểm nhiên thu lấy phi kiếm, đánh chết Kim Quang thượng nhân, chỉ chốc lát đem Cổ Thiên Long cùng mười mấy tên cao thủ hóa thành tro bụi, mỗi một cử động đều cho thấy, Hàn Lập chẳng những là tiên gia cao nhân giống như Chu Nho, nhưng lại thủ đoạn lanh khốc, cũng không phải là hạng người thiện lương nhân từ gì. Bởi vậy ánh mắt của hắn nhìn đến chỗ nào, tất cả mọi người đều cúi đầu tránh né, không ai dám nhìn lại. Hàn Lập lúc này thật sự có thể gọi là ai thấy cũng phải sợ. Còn không cút đi, chẳng lẽ còn muốn đứng ở trên núi, hay để cho ta tiễn các ngươi một đoạn đường sao? Hàn Lập đột nhiên hướng về phía Dã Lang bang, lạnh lùng nói. Thanh âm của hắn cũng không to gì lắm, nhưng lọt vào tai của mấy ngàn người đang ở trên núi lại giống như sấm sét, làm cho bọn họ lập tức khủng hoảng. Cháy mau, còn không chạy, hắn tiêu chết bây giờ. Không biết là ai lên tiếng hô lên đầu tiên. Nhất thời, người của Dã Lang bang cùng các bang phái nhỏ khác, đùng một phát thành một đám hỗn loạn, bọn họ tất cả đều tranh nhau chạy xuống núi, cả một đám người đông đen chen nhau chạy trên một con đường nhỏ xuống núi, làm cho đến nước cũng không lọt qua được, dọc theo đường đi cũng không biết đạp chết cùng bị thương bao nhiêu người. Chỉ chốc lát sau, cả tòa Lạc Nhật Phong trở nên trống trải, ngoại trừ đệ tử của Thất Huyền môn ra, cũng không thấy bất kỳ người nào khác. Vương Tuyệt Sở lúc này vừa mừng vừa sợ, không nghĩ tới nguy cơ của bổn môn cứ như vậy mà giải trừ, lại còn tiêu diệt được Cổ Thiên Long, điều này làm cho hắn ngoại trừ sự mừng như điên ra, còn có vài phần thất vọng bất an. Hắn biết, nếu đối phương có thể không tốn chút sức lực giúp Thất Huyền môn vượt qua thai kiếp này, như vậy bằng vào thân thủ đó, đối phương cũng dễ dàng chèn ép Thất Huyền môn, thậm chí có thể cho tình cảnh của Thất Huyền môn trở nên còn tệ hơn cả Dã Lang bang lúc này. Vương môn chủ nghĩ tới đây, tâm trạng vốn mới được thả lỏng xuống lại lập tức bắt đầu lo lắng, ánh mắt cũng không khỏi nhìn vào giữa sân. Ồ, Hàn Thần Y Lìa đi đâu rồi? Vương môn chủ vừa nhìn, giật mình không ít. Hiện tại trong tầm mắt hắn cao nhân Hàn Lập kia sớm đã không còn ở tại chỗ cũ. Có ai nhìn thấy Hàn đại phu không? Vương Tuyệt Sở gấp rút quay sang hai bên hỏi. Không biết, không chú ý. Cơ hồ tất cả mọi người đều lắc đầu không biết. Cái này cũng có trách, những người khác tất cả đều bị thủ đoạn tiêu chết người của Hàn Lập làm cho đứng tại chỗ, làm gì có ai dám nhìn chằm chằm vào vị sát tinh kia, hơn nữa dựa vào thân pháp xuất quỷ nhập thần kia, đối phương có muốn mất tích, cũng là một chuyện hết sức dễ dàng. Không cần tìm, ta vừa rồi nhìn người nọ, đã xen lẫn trong đám người đã xuống khỏi Lạc Nhật Phong rồi. Lúc này, người áo xám khí sắc đã tốt hơn nhiều, đột nhiên mở miệng nói, xuống núi, hắn sẽ đi đâu? Vương môn chủ ánh mắt phức tạp cười khổ một cái, thì thào tự nói. Khi hắn nhìn ra bốn phía, tầm mắt vô tình rơi vào trên thân một người. Vương Tuyệt Sở hai mắt đột nhiên lóe lên, khóe miệng cũng có chút nhếch lên, lộ ra vẻ mặt một lão cáo giả giàu hoạt. Giờ phút này, Lệ Phi Vũ vì bạn tốt đột nhiên biến thành thế ngoại cao nhân mà dị thường hưng phấn, đang cùng Trương Tụ Nhi nói chuyện, cũng không biết có người đã chú ý đến hắn. Cứ như vậy, người của Dã Lang bang và các bang phái nhỏ khác chạy như bay rút lui khỏi núi, dùng ngựa không ngừng cả ngày cả đêm tháo chạy khỏi địa giới Thất Huyền môn. Mà Vương Tuyệt Sở cũng không phái người đuổi giết vì thực lực tẩu môn phái cũng đã bị tổn hao khá nhiều. Sau đó là cả một khoảng thời gian dài, Dã Lang bang cùng Thất Huyền môn hai bên đều ngừng mọi tranh chấp, cố gắng tu dưỡng. Lần này Thất Huyền môn cùng Dã Lang bang một hồi đại chiến sóng gió, không lâu sau đã truyền ra cả ngàn dặm, đã thành một câu chuyện mang sắc thái tiên ma truyền thuyết, không chỉ có người của Hắc Bạch lưỡng đạo bàn tán tới, ngay cả người bình thường cũng thích nói đến, trở thành một câu chuyện xưa, tồn tại một thời gian dài không mất. Trong câu chuyện, cuộc đại chiến này ngay từ đầu là kiếm mang của tuyệt thế kiếm khách tranh cao thấp với phi kiếm của kiếm tiên. Kết quả phi kiếm của kiếm tiên thần diệu khó lường, so với kiếm mang của kiếm khách cao hơn một bậc, tuyệt thế kiếm khách đại bại. Mà lúc này, nhân vật hỏa ma đột nhiên hiện thân, hắn chẳng những thừa dịp hai bên nguyên khí đại thương, giết chết kiếm tiên đang có ý đồ trừ ma, sau đó ma tính đại phát, một ngọn lửa đốt chết gần ngàn người các bang phái, mà bang chủ Dã Lang đã bất hạnh bỏ mình trong đó. Cuối cùng hỏa ma nhân sát kiếp quá nặng, phạm vào thiên uy, bị thần tiên trên trời dùng tiên lôi đánh chết tại chỗ, xương cốt cũng không còn, cho nên cuối cùng cũng không thấy tung tích. Khi Hàn Lập trở lại nơi ở, từ miệng Lệ Phi Vũ nghe được bản thân bị đồn đãi thành yêu ma, hắn ngạc nhiên đứng ngây ra tại chỗ, một hồi lâu không nói gì. Mà Lệ Phi Vũ sớm đã ôm bụng cười to, hồi lâu cũng đứng dậy không nổi.
Giữa trưa 5 ngày sau khi tử đấu chấm dứt, đêm hôm ấy, Hàn Lập thừa dịp hỗn loạn lặng lẽ theo dòng người, đi xuống Lạc Nhật Phong, sau khi tìm được khúc hồn, cùng nhau trở về trong cốc. Hàn Lập quay lại, vào trong cốc đóng cửa không tiếp khách, không muốn gặp bất luận kẻ nào, đang cả ngày cả đêm túc trực ngoài cốc vì muốn bái kiến hắn. Đương nhiên dựa vào uy danh của Hàn Lập lúc này, mấy người này cũng không dám có bất cứ sự bất mãn nào, càng không dám tự tiện vào cốc, không thể làm gì khác hơn là sau khi đợi một thời gian, thì cũng phải quay trở về. Mấy ngày sau đó, Hàn Lập dùng đạo phù lục vũ hình thanh tiểu kiếm, bắt đầu luyện tập khu vật thuật. Bởi vì hắn biết, thời gian của bản thân cũng không nhiều, cho nên mấy ngày qua, mỗi ngày Hàn Lập đều dùng khu vật thuật đem đạo phù lục nọ hóa thành một đạo ánh sáng nở không ngừng xoay chuyển bay múa trong cốc, cho đến khi pháp lực toàn thân hao hết mới thôi. Sau đó lặng lặng nhắm mắt điều tức, để cho pháp lực chậm rãi khôi phục, đợi pháp lực hồi lại như bình thường, Hàn Lập lại tiếp tục khu động phù lục, tiếp tục luyện tập. Cứ như vậy, Hàn Lập không ngừng cần mẫn luyện tập, loại huấn luyện gian khổ này liên tục trong 3 ngày, cho đến khi hắn cho rằng bước đầu đã nắm giữ cách vận dụng khu vật thuật vào thực tế một cách nhuần nhuyễn, mới chính thức chấm dứt. Chương 96, khuyết hãm. Hàn Lập tại thực tế thao túng luồng sáng xám kia bay múa thì phát hiện, dùng khu vật thuật khu động phù lục nọ biến thành luồng sáng xám, mặc dù sắc bén vô cùng, cơ hồ không có vật gì là không cắt được, cũng tùy theo tay hắn mà bay lượn tấn công địch, nhưng thi triển vẫn có những hạn chế không nhỏ. Đầu tiên, khu động luồng sáng xám này thực sự quá hao phí pháp lực. Như Hàn Lập tu luyện Trường Xuân công tới tầng thứ 8, sử dụng đầy đủ hỏa đạn thuật, có thể liên tục thi triển không ngừng hơn trăm lần. Nhưng khi sử dụng luồng sáng xám, pháp lực chỉ có thể duy trì trong một khắc, hơn nữa cũng không thể. Hiện cũng suy nghĩ ra, lúc đầu Kim Quang thượng nhân cũng không phải không muốn ngay từ đầu sử dụng luồng sáng xám, mà chỉ là pháp lực của hắn rất có hạn, thời gian có thể khu xử phù lục này sợ là ngắn đến đáng thương. Điều này cũng giải thích lúc đầu khi Hàn Lập cướp lấy vật này, tại sao sự chống cự lại yếu ớt đến như thế. Đối phương rất có thể vì khu động luồng sáng xám, pháp lực đã hao phí quá nửa, lại gặp Hàn Lập vốn pháp lực đã vượt xa hắn, Chu Nho tự nhiên là đã quá yếu, do đó càng dễ dàng đắc thủ. Trừ việc đó ra, một khuyết điểm của luồng sáng xám này là khoảng cách phi hành đả thương người có sự hạn chế nhất định. Luồng sáng xám chỉ có thể lấy Hàn Lập làm trung tâm nội trong 20 trượng, có thể thao túng tự nhiên. Ra khỏi phạm vi này, nó sẽ trở nên nặng nề, thỉnh thoảng mất linh. Nếu bay ra ngoài 30 trượng thì luồng sáng xám sẽ hoàn toàn biến nguyên hình thành phụ lục, mà rớt xuống đất. Nếu như nói chỉ với hai khuyết điểm trên, Hàn Lập cho rằng cùng với sự tinh tiến của pháp lực bản thân, hẳn là sẽ dần dần cải thiện. Nhưng vấn đề cuối cùng lại là nhược điểm chí mạng của phụ lục. Hàn Lập sau khi sử dụng phụ lục vài lần thì phát giác, những đùa chú trên ngọn tiểu kiếm màu xám này, hàn quang phát ra theo số lần sử dụng phụ lục mà từ từ yếu đi, tựa hồ thời gian gì ổng dần dần ngắn lại. Nói cách khác, phụ lục này có thời gian sử dụng nhất định, khi sử dụng hết, đó cũng là lúc phụ lục này mất hết linh tính, cũng là ngày kết thúc. Điều này cũng là một trong những nguyên nhân làm cho Hàn Lập sau khi thành thạo cách khu xử luồng sáng xám, lập tức đình chỉ luyện tập. Dù sao hắn còn muốn đem vật lợi hại như vậy, vào thời khắc mấu chốt thì sẽ sử dụng. Nói không chừng vật này, sau này ở trong nguy cơ, sẽ cứu lại cho hắn một cái mạng nhỏ. Cũng như vậy, Hàn Lập cho rằng kim phù hóa ra vòng hộ thân màu vàng kia, hẳn là cũng có hạn chế như vậy, chỉ là hắn tạm thời không biết khẩu quyết sử dụng, không thể làm gì khác hơn là đem nó cất đi, sau này có dịp sẽ sử dụng. Mà cái lệnh bài hình tam giác kia cùng với cuốn tần thị tộc phổ, Hàn Lập khi nghỉ ngơi cũng lấy ra nghiên cứu, đáng tiếc cũng không có thu hoạch gì. Cứ như vậy tới ngày thứ 5, Hàn Lập mới đem chiêu bài không tiếp khách hạ xuống, Lệ Phi Vũ tập tức điên cuồng xông vào, vừa gặp Hàn Lập, liền đem lời đồn đãi đối phương trở thành yêu ma, kể cho hắn nghe. Lời đồn đãi này, làm cho Hàn Lập dở khóc dở cười. Hắn chỉ có thể nghiêm mặt, bình thản nhìn Lệ Phi Vũ, nhìn đối phương cứ như vậy mà rêu cợt mình. Lệ Phi Vũ rốt cục cũng ngưng cười, hắn từ từ thu liễm vẻ tươi cười, bắt đầu dùng giọng điệu trịnh trọng nói với Hàn Lập, nói vậy nguyên nhân ta đến nơi đây, ngươi hẳn là có thể đoán được vài phần rồi chứ? Không phải là mấy vị đại nhân vật kia không yên lòng với ta, nên cho ngươi tới xem thử giọng điệu của ta như thế nào chứ? Hàn Lập thản nhiên nói. Hắc hắc, ngươi biết là tốt rồi. Lệ Phi Vũ như hạ được gánh nặng thở ra một hơi. Bất quá, ngươi định để cho người bạn tốt này có sự giao nộp thế nào đây? Phải biết rằng, bọn họ vì mua chuộc ta, dĩ hứa cho ta chức phó đường chủ ngoại nhận đường, để ta nhận lời. Lệ Phi Vũ lập tức lại đưa ra khuôn mặt tươi cười. Hàn Lập cau mày, sau khi suy nghĩ một chút, khẽ khẽ lẩm bẩm, xem ra không gặp mấy người Vương đại môn chủ này một lần, đem sự tình nói cho rõ ràng, bọn họ đúng là sẽ không an tâm. Như vậy đi, ngươi trở về nói với Vương môn chủ, giữa trưa ngày mai, ta sẽ tự mình đi lên Lạc Nhật Phong gặp hắn, để cho hắn khỏi nóng lòng. Hàn Lập mỉm cười nói, có những lời này của ngươi, ta có thể giao nộp rồi. Lệ Phi Vũ nhún vai, một bộ dáng không quan tâm. Kế tiếp, Hàn Lập cùng Lệ Phi Vũ chuyện trò một hồi, thậm chí Hàn Lập còn tổng khoảng cách gần biểu diễn hỏa đạn thuật để cho người bạn tốt này một lần mở rộng tầm mắt, làm cho hắn hâm mộ một hồi lâu. Tiếp theo không bao lâu, Lệ Phi Vũ cáo từ rời khỏi sân cốc, đi về gặp mấy người Vương Tuyệt Sở để báo cáo. Hàn Lập đứng ở cửa phòng, nhìn bóng lưng Lệ Phi Vũ đi xa xa, xuất thần hồi lâu, đột nhiên hắn cười một cách thần bí, sau đó thoạt nhìn hết sức cao hứng đi vào nhà đóng cửa lại. Sáng sớm ngày thứ 2, trời còn mông lung, Hàn Lập thần không biết quỷ không hay lẻ lên Lạc Nhật Phong, tiếp theo lặng lẽ lẻn vào bên trong phòng của Vương môn chủ. Khi Vương Tuyệt Sở tỉnh lại, nhìn thấy trước giường mịt nhờ có một bóng người đứng thẳng ở đó, sắc mặt trở nên không thể khó coi hơn nữa. Nhưng hắn cố gắng nở ra một nụ cười, có chút mất tự nhiên hỏi: Hàn đại phu sao lại tới đây? Cũng không kịp tiếp đón từ xa. Bất quá, không phải nói là buổi trưa mới tới sao? Các hạ sao lại đến sớm như vậy? Hàn Lập lạnh lùng liếc mắt nhìn Vương môn chủ, mới liếc mắt mà đã làm cho Vương Tuyệt Sở cả người nổi da gà, trên mặt giống như bị dao cắt rất khó chịu. Hàn Lập thấy đối phương toát ra vẻ hoảng sợ, trong lòng không khỏi có chút đắc ý. Hắn vừa rồi liếc nhìn Vương môn chủ là đã thêm vào Thiên Nhãn thuật trong đó, mới có hiệu quả đặc thù như vậy. Cái này là hắn mấy ngày trước nghiên cứu mới phát hiện tác dụng mới của Thiên Nhãn thuật, có thể dùng Thiên Nhãn đối với người bình thường tạo thành tác dụng chấn nhiếp về mặt tinh thần, khiến cho tâm hoảng ý loạn, cùng với kỳ công nhiếp hồn thuật truyền lưu trên giang hồ cũng có chút giống. Không có gì, ta chỉ là đột nhiên cảm giác được, sớm tới tìm để nói, có thể ý nghĩ cũng giống với mọi người, dường như thanh tỉnh một chút, sẽ không làm ra cái chuyện gì làm cho đối phương không vui. Hàn Lập trên mặt nhìn không ra chút biểu tình nào, khẩu khí lại tựa hồ có chút bất tiện. Chương 97, bối hậu giao dịch. Vương môn chủ vừa nghe lời này, trong lòng không khỏi hồi hộp, tim âm thầm đập mạnh. Ngày hôm qua hắn cùng với các nhân vật cao cấp khác, sau khi nghe Lệ Phi Vũ nói Hàn Lập trưa ngày mai sẽ lên Lạc Nhật Phong, trong đó có những người nói bởi vì đối phương quá nguy hiểm, cũng không thể khống chế được, đã đề xuất bí mật động thủ, đề nghị nhân cơ hội giết chết Hàn Lập. Nhưng đề nghị này bị một bộ phận khác cực lực phản đối. Bọn họ nhận thấy như vậy quá mức nguy hiểm, nếu thất bại sẽ dễ dàng bị đối phương tận lực đánh trả, cho rằng trước tiên phải đàm phán với đối phương, rồi mới đưa ra quyết định cuối cùng. Những người có ý đồ lập tức xuống tay, lập tức lấy lý do để lâu sẽ lộ bí mật, cùng với đêm dài lắm động, để kịch liệt bài xích.
Nhưng thật ra tất cả mọi người trong lòng đều biết rõ, nói Hàn Lập quá mức nguy hiểm, chỉ bất quá là lấy cớ mà thôi, nhưng thật ra chính là những người này muốn mưu đồ pháp môn tu luyện của người ta, định từ trên người vị Hàn đại phu này mà tìm ít đồ tốt. Cho dù những người phản đối xuống tay, sợ cũng có ý niệm như vậy trong đầu, chỉ bất quá bọn họ thích dùng thủ pháp tương đối ôn hòa, bí mật mà thôi. Hai này trước mặt Vương môn, cãi nhau đến mặt đỏ tới mang hai, ai cũng muốn giành phần hơn, ai cũng không chịu phục đối phương, vẫn còn tiếp tục tranh chấp. Cuối cùng, chính là vị sư thúc áo xám nhịn không nổi nữa, lạnh lùng nói một câu nói, làm cho mọi người lập tức tĩnh lặng xuống. Các ngươi muốn giết vị Hàn đại phu này, chẳng lẽ không sợ trưởng bối của hắn tìm tới tận cửa sao? Những lời này của người áo xám, như gáo nước lạnh, lập tức làm nguội lạnh đi cái đầu nóng của bọn họ. Đúng vậy, đối phương còn trẻ như thế, mà đã lợi hại như vậy, khẳng định còn có trưởng bối ở phía sau. Nếu như mạo hiểm hại chết đối phương, đến khi trưởng bối tìm tới tận cửa, chẳng phải là tất cả mọi người chết không có chỗ chôn sao? Khi hiểu được hại vị Hàn đại phu này, cũng chính là hại chết chính mình, đám người trước đây chủ trương hạ độc thủ lập tức đổi chiều, mặc dù vẫn còn một hai người vì lòng thèm khát vẫn cố gắng kiên trì, nhưng ý kiến lấy phương thức ôn hòa đối đại với Hàn Lập vẫn được thống nhất. Hiện tại Vương môn chủ thấy Hàn Lập đột nhiên nói một câu ý vị thâm trường như vậy, tự nhiên có chút sợ hãi, tưởng rằng đối phương thần thông quảng đại, không biết từ chỗ nào biết được nội dung cuộc tranh chấp ngày hôm qua, cho nên mới cảnh báo với hắn như vậy. Bất quá, Vương Tuyệt Sở cũng đã làm môn chủ nhiều năm nay, sự lịch duyệt cũng không phải là tầm thường. Hắn rất nhanh thoát khỏi ảnh hưởng của thiên nhãn thuật tạo thành, thần sắc khôi phục lại bình thường. Hàn Thần Y thì sao lại nói như vậy? Buồn môn từ trên xuống dưới cũng là cảm kích các hạ vô cùng. Vương Tuyệt Sở sau khi trong lòng lập định kế hoạch, thì quyết định xem thử xem ý tứ của đối phương thế nào rồi hay nói. Nhưng sao ta nghe nói, hình như có người muốn tạo bất lợi đối với ta. Hàn Lập cười lạnh một chút, thản nhiên nói. Vương môn chủ vừa nghe, đầu tiên là cả kinh, nhưng thấy Hàn Lập cũng không có dấu hiệu tức giận, cũng hơi yên tâm một chút. Đối phương nếu không dùng giọng phẫn nộ mà nói như thế, hơn nữa một mình đến gặp hắn, rõ ràng rằng đối phương có thể chỉ là nghe được chút lời đồn đãi, cũng không phải là biết rõ nội dung của hội nghị, xem ra còn có đường để vãn hồi quan hệ giữa hai bên. Hàn Thần Y lìa đừng có hiểu lầm, buồn môn đích xác có mấy người bại hoại, ý đồ vong ân phụ nghĩa. Nhưng các hạ cứ yên tâm, mấy người này sớm đã bị bắt giam cẩn thận, phải biết rằng đại đa số người của buồn môn đối với Hàn đại phu chính là cảm kích tận đáy lòng, tuyệt sẽ không làm ra cái chuyện lấy oán báo ân, tuyệt đối không có chuyện đó. Vương Tuyệt Sở sau khi âm thầm suy nghĩ, lập tức nói ra một hồi những lời đại nghĩa tận trời. Hàn Lập sau khi nghe xong những lời này, trong lòng cười lạnh không ngừng. Hắn từ khi bại lộ thực lực, trợ giúp Thất Huyền môn vượt qua thai kiếp này, liền dùng tích xưa, điều tận cung tàng, quá hà sách tiểu để nhắc nhở bản thân phải cẩn thận coi chừng. Đừng tưởng rằng đối với người khác có ân, đối phương nhất định là sẽ cảm kích mình, phải biết rằng lòng người rất khó đoán. Đối với những đại nhân vật này mà nói, chỉ cần có đủ ích lợi, vong ân phụ nghĩa, lục thân bất nhận chỉ là chuyện cơm bữa mà thôi, nhiều khi hiển nhiên như ăn cơm xong thì phải uống nước vậy. Cái này cũng là một trong những lý do Hàn Lập sau khi về cốc đã đóng cửa không gặp bất kỳ ai. Hắn cố ý làm cho những người này tỉnh táo một chút, đừng vì ngọn đuốc tham lam mà để cháy sách đi lý trí. Sau lại nói với Lệ Phi Vũ, truyền thư gặp mặt với những người này, Hàn Lập cũng không định đi gặp họ. Phải biết rằng, mặc dù thực lực của hắn hiện tại cao hơn nhiều so với người giang hồ bình thường, nhưng nếu đối phương quyết tâm dùng thủ đoạn, thì vẫn có nhiều phương pháp có thể dồn hắn vào chỗ chết. Bởi vậy, vì an toàn hắn đã cố ý tới trước nửa ngày, lén một mình gặp vị Vương đại môn chủ này. Mà vừa rồi hắn chỉ bất quá hơi dò xét đối phương một chút mà thôi, vị Vương đại môn chủ đã lộ ra chút bối cáo, xem ra các đại nhân vật của Thất Huyền môn này thật sự đã lo lắng, sẽ động thủ đối với mình. Bất quá như vậy cũng không sao cả. Bất kể đối phương là thật động thủ, hay là chỉ mới một chút suy nghĩ, hắn cũng sẽ không vì thế mà nổi giận. Bởi vì sau khi tiến hành giao dịch với người đứng đầu Thất Huyền môn này xong, hắn sẽ cao chạy xa bay, cũng sẽ không có bất kỳ giao thiệp gì với bọn họ nữa. Lời nói thừa ta cũng không nói, không dối gạt Vương môn chủ, ta cùng các hạ sau khi gặp mặt lần này, sẽ rời khỏi nơi đây, đi tới phương xa, rất có thể vĩnh viễn không về lại đây nữa. Mà trước ra đi, ta muốn cùng môn chủ làm một cuộc giao dịch đều có lợi cho cả hai bên. Hàn Lập sau khi nhìn thẳng vào Vương Tuyệt Sở một hồi, đột nhiên thần bí nói ra, giao dịch. Vương môn chủ nghe được đối phương phải rời khỏi, đầu tiên là sửng sốt, nhưng sau đó nghe đối phương muốn cùng hắn giao dịch, trong lòng lại buồn phiền. Bản thân cùng vị Hàn Thần Y gì này, có cái gì có thể giao dịch đây? Hắn trong lòng cũng không khỏi nhịn được có chút sao xuyến. Vào giữa trưa, tới thời gian hẹn ước, Hàn Lập cũng không có xuất hiện tại chủ điện Lạc Nhật Phong, ngược lại là Vương môn chủ tinh thần phấn chấn đi vào giữa hội trường. Vương đại môn tuyên bố tại chỗ, không cần đợi đối phương nữa, bởi vì Hàn Lập đã rời khỏi Thải Hà Sơn, không biết tung tích. Phòng trừng đối phương sẽ rời khỏi Kính Châu, thậm chí là đi nước khác, cho nên tất cả phiền phức cũng đã biến mất. Những người ở đây sau khi nghe những lời này, tất cả đều trợn tròn hai mắt, nhìn nhau, cả hội trường không nghe một tiếng động. Người cũng đã đi, thì còn có cái chủ ý chó má gì nữa? Tại sao vậy? Tại sao lại đi? Những người này bất đắc dĩ thầm nghĩ. Chương 98, hồi thôn. Không lâu sau khi Hàn Lập rời khỏi Thải Hà Sơn, Vương môn chủ tuyên bố thu Lệ Phi Vũ làm đệ tử, còn cho hắn chính thức làm đường chủ ngoại nhận đường, từ đó về sau đối với hắn rất sủng tín. Hơn nữa mấy năm sau đó, tam thúc của Hàn Lập không ngờ phạm sai lầm, động đến bang quy, vốn là nguy đến tính mạng, cũng được Vương môn tận lực che chở, mà thoát nạn. Mà Vương môn chủ, sau này tại bang phái tranh đấu, cũng gặp nhiều kình địch, từng mấy lần bị thương nặng, muốn mất mạng. Mỗi khi tất cả mọi người tưởng rằng mạng hắn khó mà cứu được nữa, hắn đều dựa vào thuốc trong một cái bình ngọc, kỳ tích liền phát sinh, rất nhanh bình phục tiếp tục chiến đấu. Chuyện này khiến cho người khác thèm muốn, cũng hỏi hắn tên cùng lai lịch của thuốc này, nhưng Vương Tuyệt Sở vẫn ấp úng, không chịu nói rõ. Đương nhiên muốn tìm được người chế ra thuốc này, tự nhiên là không thể. Cho đến nhiều năm sau, khi Vương Tuyệt Sở qua đời, hắn mới để lại cái tên của thuốc này dưỡng tinh đan, lúc này trong bình ngọc chỉ còn lại có 3 viên. Nhưng 3 viên thuốc này cũng khiến cho một phen huyết vũ tinh phong, mang đến cho hậu nhờ nọa Vương Tuyệt Sở không ít phiền phức. Bất quá đó là chuyện sau này, hiện tại cũng không đề cập tới. Mà Lệ Phi Vũ lúc này đang cầm mấy cái bình nhỏ và một tờ giấy ngơ ngác xuất thần, hắn buổi sáng khi mới từ chỗ Trương Tụ Nhi quay lại về, bên trong phòng đã có thêm nhiều món đồ. Tờ giấy là do Hàn Lập lưu lại, mặt trên rất đơn giản, chỉ là chào Lệ Phi Vũ, hắn đã rời khỏi Thất Huyền môn, có thể vĩnh viễn cũng sẽ không trở lại. Mà thuốc ở trong bình đã được tỉ mỉ điều phối, hẳn là có thể kéo dài tuổi thọ của Lệ Phi Vũ, hy vọng Lệ Phi Vũ không cự tuyệt. Cuối cùng thay vì ký tên, mà đã vẽ khuôn mặt tươi cười của Hàn Lập. Bên cạnh khuôn mặt tươi cười, có một câu chúc Lệ Phi Vũ cùng Trương Tụ Nhi sớm ngày thành thân, sinh nhiều quý tử. Lệ Phi Vũ sau khi ngơ ngẩn cả người, đột nhiên chạy ra khỏi phòng, xông lên một ngọn núi nhỏ gần hắn nhất. Trên đỉnh núi, Lệ Phi Vũ vội vàng nhìn về phía cổng lớn của Thất Huyền môn, chỉ thấy nơi đó một mảng màu xanh, không thấy một bóng người nào. Sau khi đứng không nhúc nhích đợi hồi lâu, Lệ Phi Vũ thở dài một hơi, rốt cục ánh mắt cùng vẻ mặt tịch liêu thấp giọng nói, hy vọng ngươi bảo trọng, thượng lộ bình an.
Sau đó Lệ Phi Vũ từ từ xuống núi, bóng lưng chậm rãi mà đi, có vẻ phi thường cô đơn cùng u buồn. Lúc này, một chiếc xe ngựa đang đi trên đường, nhắm hướng đông mà đi tới. Hàn Lập cùng Khúc Hồn đang ngồi ở trên xe, mặc dù bên trong xe không gian cũng không nhỏ, nhưng hiện tại chỉ có hai người bọn họ ngồi mà thôi. Bởi vì Hàn Lập dùng 3 lượng bạc vụn, tạm thời bao cả chiếc xe ngựa này. Chiếc xe ngựa này bề ngoài nhìn qua có chút rách nát, có vẻ phi thường cũ kỹ, nhưng bên trong đã được thu dọn sạch sẽ, hơn nữa hai con ngựa kéo xe cũng khá khỏe, chạy rất mạnh mẽ, kéo cỗ xe chạy nhanh như bay. Hàn Lập chính là vì hai điểm này mới bằng lòng dùng 3 lượng bạc vụn bao cả xe. Phải biết rằng, xe ngựa bình thường như vậy đi liên tiếp mấy ngày, cũng chỉ có thể được 1-2 lượng mà thôi. Sa phu của xe ngựa là một người trung niên nhân da cháy nắng rất bình thường, cũng rất ít nói. Trừ phi Hàn Lập chủ động hỏi, nếu không hắn sẽ không mở miệng nói chuyện. Điểm này cũng làm cho Hàn Lập rất hài lòng. Phải biết rằng, bên cạnh hắn dẫn theo Khúc Hồn, thân hình cao lớn dị thường, lại mang một bộ áo giáp khe khuất cả mặt mày, thoạt nhìn thần thần bí bí. Nếu đổi là người lắm miệng mà hỏi tới, cũng phải một phen ứng phó, cũng rất phiền phức. Trên đầu Hàn Lập còn có một con chim lông vàng vân xí điểu, con chim này 10 phần linh tính, cũng đang nhắm hờ hai mắt lại, xem ra cũng đang nghỉ ngơi. Khúc Hồn ngồi ở một góc khác, trên vai vác một cái bao to, bên trong ngoại trừ một chút quần áo, tất cả đều là rất nhiều vàng bạc cùng các loại vật phẩm có giá trị không ít. Về phần pháp khí cùng sách vở đồ vật lấy được từ Mạc đại phu, bởi vì quan hệ trọng đại, Hàn Lập sợ bị mất, cho nên đem theo người. Hiện tại Hàn Lập an tĩnh ngồi ở bên trong xe, nghe tiếng bánh xe phát ra những tiếng lộc cộc, thần sắc bình lặng không có sao động gì, cũng không có bởi vì rời khỏi Thất Huyền môn mà có cái gì thương cảm. Muốn nói có điểm duy nhất làm cho Hàn Lập có cảm giác nhớ tới, cũng chỉ có người bằng hữu chi giao Lệ Phi Vũ. Bất quá nói vậy đối phương cũng đã nhận được lời nhắn của mình, thấy được bí dược điều chế riêng cho hắn. Hy vọng thuốc này có công hiệu, cũng để cho bạn tốt hưởng thụ một chút nhân sinh vui sướng dài một chút. Hàn Lập nghĩ tới đây, vương thân thể ra, dựa lưng vào trên vách, bắt đầu lim dim ngủ. Điểm đến của chuyến xe này, hắn đã báo cho Sa Phu, chính là cái thôn nhỏ nơi mà hắn sinh ra. Mặc dù biết không có khả năng, nhưng hắn vẫn hy vọng bản thân khi mở mắt ra, là có thể thấy khuôn mặt của song thân cùng huynh đệ tỷ muội. Đã rời khỏi cha mẹ nhiều năm như vậy, ngay cả khuôn mặt của họ, trong trí nhớ cũng có chút mơ hồ. Cho nên Hàn Lập ghé về lại quê hương trước, nhất định phải chính mắt thấy được song thân mạnh khỏe, nếu không hắn vĩnh viễn không cách nào mà an tâm rời đi. Không biết tiểu muội thế nào rồi, bây giờ hẳn là đã 16-17 tuổi, đã là đại cô nương rồi. Lần trước gửi nhận thư của nhà, hình như nhắc tới nó đã được gả vào gia đình tốt, đã thu xính lễ. Hàn Lập ở trong mông lung mà ngủ đi, trong đầu hiện ra một thân ảnh gầy yếu, chủ nhân của thân ảnh này vẫn đi theo sau hắn, thanh âm tức giận tứ ca ca mà kêu không ngừng. Thời gian quả thật trôi qua quá mau. Hàn Lập rốt cục trong không khí ấm áp đó, mà ngủ say đi. Hắn ngủ lần này phi thường an ổn, phi thường ổn định, giống như khi còn bé được cha mẹ bảo vệ, xưa đổi mũi mỏng, ngủ trong hương vị ngọt ngào như vậy. 5 ngày sau, Hàn Lập dọc theo đường đi, rốt cục đã trông thấy thôn nhỏ vô cùng quen thuộc ở xa xa. Bức tường vùng nhỏ, mấy đống cỏ khô, còn có mấy cái ngõ nhỏ kia, tất cả đều làm cho Hàn Lập như trong giấc mộng, hôm nay đều chân thật xuất hiện trước mắt. Hàn Lập trấn áp kích động trong lòng, hắn cho Sa Phu đưa ngựa dừng ở xa xa bên ngoài thôn, Khúc Hồn cũng ở lại trên xe không cho xuống. Bản thân hắn bước nhanh vào thôn, càng đến gần thôn, tim hắn càng lúc càng đập nhanh. Loại cảm giác không tự kìm hãm được này, Hàn Lập đã lâu cũng không cảm thụ qua. Chương 99, ly khai. Cuối cùng, Hàn Lập cũng từng bước đi vào thôn. Một bước vào thôn, hắn đã nghe được âm thanh nhạc khí vui vẻ vang trời, cũng dọc theo đường nhỏ trong thôn mà đi tới, một bóng thôn dân cũng không nhìn thấy. Hàn Lập trong lòng chợt động, loại khung cảnh cùng âm thanh này, hắn khi còn bé rất quen thuộc, cái này rõ ràng là một hộ thôn dân nhà có hôn sự, người trong thôn đều tới chúc mừng hoặc xem náo nhiệt. Hàn Lập lấy lại tinh thần, đem linh thức chậm rãi phóng ra ngoài. Kết quả phát hiện già trẻ trong thôn, quả nhiên đều tụ tập tại một chỗ. Vị trí mà bọn họ tụ tập, Hàn Lập cảm thấy nhìn rất là quen mắt, cái này không phải chính là chỗ gia đình mình sống sao? Hàn Lập giật mình, chẳng lẽ là? Hàn Lập mơ hồ đoán được cái gì đó. Hắn bước nhanh tới, nhanh chóng băng qua các căn nhà, cua qua lại mấy lần, trước mắt đột nhiên sáng ngời. Chỉ thấy mấy trăm thôn dân đều vây quanh trước sân của một căn nhà. Căn nhà lợp ngói khang trang có vẻ khá hơn các căn xung quanh, trước cửa có gắn một chữ hỉ thật lớn. Trước sân còn có một đội chơi nhạc, đang ở đó chơi trông rất náo nhiệt. Mà các thôn dân hoặc đứng, hoặc có người ngồi thẳng xuống đất. Bọn họ tụm năm tụm ba, có người thì thầm, có người lớn tiếng tranh luận cái gì đó, cũng có người dùng ánh mắt hâm mộ không ngừng nhìn vào phía bên trong nhà. Bên cạnh thôn dân có rất nhiều trẻ nhỏ, bọn chúng đang tung tăng huyên náo chơi đuổi bắt. Chứng kiến một màn quen thuộc này, Hàn Lập trong lòng suy nghĩ, tựa hồ trong nháy mắt, hắn lại nhớ tới quá khứ, lại hóa thân thành một đứa trẻ, cùng bọn chúng đang chơi đuổi bắt. Ha ha, Hàn gia tứ nha đầu thật có phúc khí, nghe nói là một vị tú tài ở thành thị phía nam, đó là một gia đình có học vấn. Cũng đúng, là chính thất lại có thân phận tú tài phu nhân. Nghe nói Hàn gia thách cưới cũng rất dọa người, tới hơn 20 lượng bạc trắng. Thật là có tiền. Âm thanh bàn tán của thôn dân, làm cho Hàn Lập thấy giật mình. Hàn gia tứ nha đầu, vậy không phải là tiểu muội sao? Chẳng lẽ thật là ngày tiểu muội xuất giá sao? Hàn Lập tình cảm dâng lên nghẹn ngào nói không nên lời. Cũng không biết trong lòng ra sao, Hàn Lập bước vài bước trốn ở đằng sau một cây đại thụ ở gần đó, nhìn chằm chằm vào trong nhà. Đột nhiên, từ xa xa vọng tới một tiếng hô to, "Tiểu Hoa tới, chú rể tới đón tân nương tử." Nghe những lời này, thôn dân lập tức sao động. Trong phút chốc tiếng của mọi người ồn ào hẳn lên. "Tân nương tử đi ra đi, tân nương tử đi ra đi, mau đến xem." Không đứa nhỏ nào cam lòng yếu thế la hét. Hàn Lập tinh thần chấn chỉnh, ánh mắt chăm chú nhìn về phía cửa nhà. Cánh cửa gỗ mở ra, từ bên trong đi ra hơn 10 người nam nữ. Ở giữa bọn họ, có một người mặc áo hồng đang có một cô gái. Cô gái này cằm trẻ, tướng mạo thanh tú, ước chừng 16-17 tuổi, vẻ mặt lúc này có vẻ ngượng ngùng. Hàn Lập mở to hai mắt, cẩn thận quan sát khuôn mặt cô gái, muốn từ trong đó tìm ra một ít bóng dáng của tiểu muội trong trí nhớ. Trừ chân mày và khóe mắt của cô gái ra, cũng còn tìm được một chút cảm giác quen thuộc, còn những chỗ khác cũng không thể làm cho Hàn Lập liên tưởng đến người tiểu muội trong trí nhớ. Khu, nữ 18 thay đổi lớn, những lời này cũng thật có đạo lý. Hàn Lập cười khổ một chút, sau đó bắt đầu đem ánh mắt hướng về những người bên cạnh nàng. Cái này mập mạp thị, dạ, đúng, là Tam Thúc, liếc mắt, một cái tiểu đã nhìn ra, hoàn, vẫn, còn bà, cùng trước kia giống nhau đi bản. Bên này là Hắc đại ca, là đại ca Hàn Thiết, người phụ nữ bên cạnh hắn, có lẽ là đại tẩu. Hàn Lập một bên nhìn qua, một bên nói thầm trong miệng, tựa hồ như vậy có thể làm cho hắn nhẹ nhàng đi một chút. Khi ánh mắt của hắn rơi vào hai vị lão nhân một nam một nữ tóc bạc, Hàn Lập liền ngưng lời. Hắn ngơ ngác đứng ở sau gốc cây, vẫn không nhúc nhích, thần sắc trở nên cực kỳ phức tạp. Trong đó có cao hứng, có e dè, còn có một chút mờ mịt. Sự gián mua của cha mẹ vượt xa sự dự đoán của Hàn Lập.
Hắn nhớ lúc bản thân lên núi, tóc của mẫu thân vẫn đen nhánh, nhưng hôm nay đã hai màu xám trắng, mà lưng của phụ thân vốn thẳng tắp, bây giờ cũng đã còn xuống. Hàn Lập im lặng không nói gì, ý nghĩ như mơ hồ đi, giống như một mớ hồ bột. Tất cả việc phát sinh phía dưới, hắn đều không biết. Đợi khi hắn tỉnh táo lại, tiểu muội đã ngồi lên trên chiếc xe đầy vải hồng, đã đi xa xa. Bên cạnh xe là một vị thư sinh đội mão màu xanh cưỡi ngựa theo sát. Hàn Lập dùng sức nhìn thoáng qua chiếc xe ở xa xa, rồi lại quay đầu lại nhìn kỹ song thân trong đám người, sau đó nhắm hai mắt lại, đem tất cả khuôn mặt của cha mẹ cùng mấy người chí thân, sau khi khắc sâu vào tận đáy lòng, Hàn Lập quay người lại, trên mặt đột nhiên lộ ra vẻ kiên nghị, tiếp theo cất bước đi về phía cửa thôn. Hàn Lập biết, khi hắn một lần nữa đi ra khỏi cửa thôn, quan hệ giữa hắn cùng với những người này đã chấm dứt, kiếp này chỉ có thể đến đó mà thôi. Hắn rất rõ ràng, từ khi học trường Xuân Công và biết được sự tồn tại của người tu tiên, con đường của hắn đi so với người bình thường đã hoàn toàn không giống nhau. Bất kể sau này là họa hay phúc, là hung hay lành, hắn cũng sẽ không hối hận sự lựa chọn của mình. Chương 100, Giang Nguyên Thành. Lam Châu là châu phủ có diện tích lớn thứ 8 trong số 13 châu của Việt Quốc, nhưng nói về sự sung túc thì đứng hàng thứ 2 chỉ sau Tân Châu. Nó nằm ở phía nam của Việt Quốc, đất đai phì nhiều, bên trong phạm vi cai quản có rất nhiều thủy đạo, bến thuyền và các tuyến vận chuyển đường sông, lại thêm mưa thuận gió hòa, cho nên cực kỳ thích hợp với các loại thực vật, là khu vực sản xuất ra lương thực đứng đầu toàn quốc. Còn về Giang Nguyên Thành ở trung bộ của Lam Châu, tuy không phải là phủ thành của Lam Châu, nhưng đúng là đệ nhất đại thành của Lam Châu. Hương lỗ đại vận hà thông từ nam tới bắc của Việt Quốc chính là đi qua trung tâm của thành này, lại thêm một vài con đường thủy và bộ khác cũng đi ngang qua đây, cho nên giao thông cực kỳ phát đạt, có thể xưng là nút giao thông vận chuyển đường thủy, nơi quan trọng cho việc buôn bán. Hàng năm số thương hộ, lữ khách qua đây tính không nổi, kéo theo sự phát triển của các hoạt động buôn bán làm ăn ở đây, cho nên Giang Nguyên Thành trở thành toàn châu đệ nhất đại thành cũng không phải là sự kiện ngạc nhiên. Tại Giang Nguyên Thành, các loại xe, bến đỏ, thuyền cực kỳ nhiều, trải khắp toàn thành. Từ đó dạng như sa phu, cửu vạn, thuyền công lại càng nhiều như châu ngựa, có hơn vài vạn người. Tôn Nhị Cẩu chính là một trong những người dựa vào bến đỏ mà sống. Tôn Nhị Cẩu, người cũng như tên, mắt lé mi lệch, bộ dáng rách rưới như lê hỏng táo tối, nhưng do giỏi việc nắm bắt lòng người, định mặc tốt, trái lại khiến cho hắn thành một tiểu đầu mục của một bang phái ở bến đỏ. Thủ hạ dưới tay có khoảng chục tên cửu vạn lao động chân tay, dựa vào việc vận chuyển hàng hóa và hành lý cho các thương khách qua lại mà sống. Bởi vậy vào buổi sáng hôm nay, khi Tôn Nhị Cẩu đến bến đỏ, mấy tên thuộc hạ của hắn vội vàng đi lại gần, cung kính xưng hô. Chào buổi sáng, nhị gia. Nhị gia đã đến. Tôn Nhị Cẩu nghe được những lời xưng hô như vậy, người không khỏi có chút lâng lâng, dù sao cũng đã có thể được người ta xưng hô một tiếng ra, điều này nói rõ ở đây hắn cũng được xem như một nhân vật có thân phận, cho nên hắn phải ra vẻ một chút, từ mũi lừ ra vài cái, coi như là đáp lại sự ân cần thăm hỏi của đám thuộc hạ. Nhị gia cái gì, không phải là Nhị Cẩu đó sao? Chính xác, cũng là một con chó có hai chân, con chó bắt chước dáng người. Ha ha, ha ha. Một trận cười mang ý trào phúng, không hề có ý che giấu truyền vào trong tai Tôn Nhị Cẩu. Tôn Nhị Cẩu nghe xong, sắc mặt bỗng nhiên trầm xuống, tâm tình đang vui trong phút chốc biến thành xấu. Hắn từ từ quay đầu lại, mắt nhìn về phía hơn chục người đang đứng ở một bên của bến đỏ, đem mục quang dọi vào một vị hắc đại hán vai to lưng rộng, trong mắt lóe lên vài phần đấu kỵ và hận thù. Nhắc tới người mà Tôn Nhị Cẩu thống hận nhất ở Giang Nguyên Thành, hắc đại hán này tuyệt đối có thể xếp trong ba người hắn thống hận nhất. Nếu như có người nói với hắn, dùng toàn bộ gia tài của hắn để đổi lại sự biến mất hoàn toàn của hắc đại hán trên thế gian này, Tôn Nhị Cẩu có lẽ còn chút do dự, nhưng nếu đổi thành chỉ cần một nửa tài sản của hắn lập tức đồng ý không chút do dự. Đương nhiên do hắn ăn chơi chắc táng, cho nên toàn bộ gia tài thực sự là chả còn bao nhiêu. Tên thật của hắc đại hán này là gì, mọi người sớm đã quên mất, người ở bến đỏ hoặc gọi là hắc gia, hoặc gọi thẳng một cách thoải mái là hắc hùng. Hắn là một tiểu đầu mục của Thiết Trường hội, địa vị của hắn cùng Tôn Nhị Cẩu ở bang hội tứ bình bang không khác nhau là mấy, do vậy hắn cũng bị phái đến bến đỏ này quản lý một nhóm cửu vạn khác. Một núi không thể có hai hổ, nói chi đến một bến đỏ nho nhỏ này. Bởi vậy người của hai bang từ lúc bắt đầu đã đối đầu nhau, lại thêm trải qua vài lần xung đột tranh giành thương khách, quan hệ của bọn họ càng thêm ác liệt. Bây giờ mỗi khi bọn họ gặp nhau, người của hai bang nếu không cười đều mắng nhau, thì cũng là xô đẩy gạt bỏ tranh giành lẫn nhau, nói chung là chỉ còn thiếu mỗi nước đánh nhau to mà thôi. Thủ hạ mà đã như thế, vậy không cần nói đến những người kiếm được lợi ích nhiều nhất ở đây, Tôn Nhị Cẩu và Hắc Hùng. Hai người cùng coi đối phương cực kỳ không vừa mắt. Nhưng là tiểu đầu mục của bang hội, có chút địa vị và thân phận, bọn họ đều biết hai bang phái Thiết Trưởng hội và Tứ Bình bang vốn là bang phái đồng minh, đang liên kết để đối kháng với một bang phái khác mạnh hơn, đó là Độc Long bang. Do đó hai người tuy muốn trục xuất đối phương rời khỏi nơi đây, độc chiếm bến đỏ, nhưng cũng chỉ còn cách nhẫn mại chịu đựng mà thôi. Nhưng những bất mãn và lửa giận dồn nén trong lòng của bọn họ, lại thông qua xung đột giữa bọn thủ hạ mà phát tiết ra ngoài, điều này đã thành thói quen phải làm vào buổi sáng hàng ngày của hai người. Lần này cũng vậy, thủ hạ của Tôn Nhị Cẩu không cần đợi chỉ thị của hắn, mấy gã nhanh mồm nhanh miệng, không chút khách khí phản kích ngay lại. Ngươi có biết ngu ngốc nhất trong đám súc vật là loại nào không? Gấu a. Trong các loài gấu, ngu ngốc nhất là loài gấu nào? Đương nhiên là gấu đen, Hắc Hùng. Ha ha. Lúc đầu nghe thủ hạ của mình chào phúng đối phương, khuôn mặt Hắc Hùng lộ rõ vẻ đắc ý, nghe xong mấy câu này, chỉ một lát mặt mũi tối sầm lại. Còn Tôn Nhị Cẩu thì nở nụ cười, hắn hài lòng vô vô bả vai của mấy tên thủ hạ, như biểu thị ý của Vũ. Thủ hạ của Hắc Hùng không can tâm chịu yếu thế, các loại ngôn từ dơ bẩn không chịu nổi thành chuỗi phát ra. Tôn Nhị Cẩu bên kia cũng không khách khí, tất cả đều là đại lao gia, ai sợ ai a. Tự nhiên những gì nghe không tốt, những gì khó nghe, liền được chọn lựa ra để phản kích. Tôn Nhị Cẩu và Hắc Hùng hai lão đại của bọn họ thì đứng một bên lạnh nhạt quan sát, bọn họ là những người có địa vị, tự nhiên không thể gia nhập vào cái đám chửi nhau như đàn bà này. Đang lúc hai đám người nói đến nỗi mồm miệng khô khốc, nước bọt bay tung tóe, đột nhiên một thủ hạ của Tôn Nhị Cẩu kinh hô một tiếng có thuyền đang tới. Câu nói này lập tức khiến cho gần trăm đại hán đang mắng chửi một cách cao hứng, kêu a một cái, toàn bộ đều ngừng nói, đồng thời quay đầu nhìn ra phía bờ sông. Dù sao thì bạc trắng tinh cũng có sức dụ hoặc hơn nhiều so với sự thống khoái nhất thời của miệng lưỡi. Nhưng khi đám đại hán nhìn cho rõ chiếc thuyền ghé vào bến đỏ, thì lại có chút thất vọng nổi lên, đó chỉ là một con thuyền lá nhỏ dẹp, xem tình hình nhiều lắm chỉ có thể ngồi đủ cho 3 tới 5 vị khách thương, chắc chắn không phải vụ làm ăn lớn. Điều này cũng không lạ, bến đỏ này vừa rách nát vừa bé, hơn nữa vị trí rất hẻo lánh, bình thường không mấy khi có thuyền lớn đến đây. Chỉ khi nào việc làm ăn buôn bán hưng vượng, mới có những thuyền lớn do không đậu được ở các bến đỏ khác, mới bất đắc dĩ lên bờ ở chỗ này. Chiếc thuyền nhỏ này, sau khi dừng lại tại bến đỏ, từ trên thuyền bước xuống chỉ có hai người. Một người xem ra chừng 17-18 tuổi, tướng mạo bình thường, còn người kia là một cự hán cao hơn hẳn hai cái đầu so với người bình thường. Người trẻ tuổi mặc chiếc áo xanh bình thường, đậu trên vai là một chú chim nhỏ màu vàng, vừa mới xuống thuyền đã nhìn lung tung khắp nơi, đúng là bộ dạng của một hạ nhân vừa mới vào thành.
Còn cự hán kia đầu đội nón tre, thân mặc lục bào, không nhìn rõ được diện mục, trang phục có chút quỷ dị. Cự hán luôn theo sát sau lưng thiếu niên nhân, nửa bước không rời, bộ dáng như là hạ nhân. Thiếu niên nhân và cự hán chính là Hàn Lập và Khúc Hồn, mất 3 tháng liên tục mới tới được cố hương của Mạc đại phu. Đại Vận Hà, con sông lớn thường được dùng để vận chuyển hàng hóa.